Chào mừng các bạn đến với kênh Đâm Móc Len của Dược Liệu Handmade. Ở video hôm nay, Liệu sẽ giới thiệu cho các bạn một đơn hàng mình xuất xỉ đi bán sàn Amazon. Mình có kết hợp với một công ty để mà ra mẫu và sản xuất số lượng lớn. Thì các bạn đang tìm đối tác hoặc là xưởng để sản xuất hàng số lượng lớn để bán được các sàn Amazon và Etsy, thì các bạn tham khảo video này xem quá trình bên mình sản xuất hàng như thế nào để ra được thành phẩm chất lượng mà số lượng lại nhanh và giá cả cũng hợp lý. Thì các bạn xem hết video này để chúng ta có nhiều sự lựa chọn cũng như là chọn được một đối tác đáng tin cậy để chúng ta sản xuất kết hợp đi hàng được số lượng lớn nha. Và trong video này mình xin phép ghi hình những cái góc không rõ sản phẩm, tại vì thường là đối tượng khách hàng xỉ của mình là khách hàng rất là lớn, cho nên là mình tôn trọng khách hàng. Mình sẽ không ghi rõ cái chi tiết sản phẩm để mình tôn trọng khách hàng bán cái sản phẩm ra, cho nên mình xin phép là chỉ ghi hình ở mô hình là tổng thể và quay những cái góc khuất thôi, chứ không quay rõ chi tiết sản phẩm của khách hàng của mình. Chỉ là mình sẽ cho các bạn thấy rõ là bên mình là nhận một đơn hàng thì sẽ có khâu đầu tiên là chọn mã màu, phần bộ len, rồi bắt đầu khâu đầu tiên là móc liên tục, móc ngày và đêm. Các bạn có thể đến tận xưởng của mình để ngồi móc trực tiếp, hoặc là các bạn có thể nhận hàng về nhà móc gia công tại nhà. Thì cái sản phẩm móc này thì Liệu sẽ cho gia công, nhưng mà cái kích thước cũng như len là phải chất lượng là một sản phẩm mà đi ra và kích thước cũng chuẩn. Khi các bạn gia công tại nhà xong thì bắt đầu sẽ giao tận shop, và trực tiếp tại shop mình sẽ có đội thợ làm trang trí trực tiếp. Đội thợ này đã qua cái khâu gọi là training rất là kỹ rồi để chuyên làm hàng xuất khẩu, thì các bạn này sẽ làm trực tiếp tại shop. Từng công đoạn các bạn đều làm theo dây chuyền và làm số lượng rất là lớn. Ví dụ như đây là công đoạn chúng ta thêu mắt, thêu lông mi cho chậu nè. Đó, thì các bạn sẽ làm rất là kỹ và rất là chi tiết. Chúng ta thêu từng đường nét để cho chiếc chậu nó thể hiện lên một cái miệng cười cũng rất là xinh. Đó, thì đây là những công đoạn gia công chi tiết trực tiếp tại xưởng. Nếu các bạn muốn chọn một đối tác, một xưởng lớn đáng tin cậy, thì Liệu có thể mời các bạn là đến trực tiếp tại xưởng của mình để tham quan cái khâu gia công sản xuất trực tiếp tại xưởng của mình như thế nào. Đó, thì trên video này là những công đoạn mà xưởng của Liệu là đang gia công, đang làm. Toàn bộ đều làm bằng tay chứ không có là máy móc hết các bạn à. Đó, mỗi công đoạn, mỗi chi tiết mình đều phải gia công trực tiếp như vậy, mình kiểm duyệt. Đây là đội thợ mà gia công trực tiếp tại xưởng mình. Thì các bạn sẽ có một cái quy trình kiểm duyệt. Khi mà hàng các bạn làm tại nhà xong sẽ có một bàn kiểm duyệt sản phẩm đạt chất lượng, rồi các bạn mới đưa ra tới cái khâu mà ngồi gia công trực tiếp là những khâu chi tiết thành phẩm. Đó, có rất nhiều công đoạn. Ví dụ như khách hàng đặt cái mình chậu hoa len thì nó sẽ có nhiều công đoạn. Ví dụ công đoạn làm chậu này, làm hoa, quấn cành, quấn lá, rồi đến công đoạn là nhồi gòn vô chậu, hoặc là cột chùm lên một cây bông hoa. Rồi ví dụ như hoa tulip thì mình phải có công đoạn là nhồi gòn nè, cắm kẽm vô trong thân cây. Có rất nhiều công đoạn và được các bạn chuyên gia, đây gọi là chuyên gia, để chúng ta tạo ra được những cái sản phẩm theo từng công đoạn để có được lên một cái chậu hoa khá ưng ý. Ví dụ trên bàn các bạn đã thấy là mỗi rổ Liệu sẽ để mỗi mẫu, ví dụ như là nụ nè, hoa nè, lá nè, tất cả mỗi chi tiết đều có một đội thợ gia công rất là lớn, họ làm việc tại nhà, móc đúng kích thước, đúng số lượng, đúng mã màu bên Liệu đưa ra. Khi mình nhận một đơn lớn, ví dụ như 2.000 sản phẩm, thì mình sẽ phân ra khoảng tầm 100 đến 150 thợ sẽ cùng đều móc một sản phẩm đó. Sau khi mà mình gia công tại nhà xong, đưa sản phẩm đó về xưởng của mình kiểm tra, kiểm duyệt đạt chất lượng, thì bắt đầu mình đưa cho các bạn chuyên gia thợ sản xuất trực tiếp tại xưởng của mình để các bạn tạo hình nên một sản phẩm. Đó, cho nên quy trình của bên mình là khá là kỹ, khá là chặt chẽ, từng công đoạn, từng chi tiết. Đây là những rổ hàng
thợ gia công giao đến tại xưởng. Đó, mỗi bọc hàng đều có kiểm đếm số lượng, và đây những cái bọc đang mở ra thì những cái bọc đó đã được kiểm đếm số lượng rất là kỹ rồi. Chọn lựa những cái mẫu nào đạt thì bắt đầu mới đưa lên bàn tới khâu gia công sản xuất trực tiếp để lên được thành phẩm. Đó, mỗi công đoạn nó sẽ có như vậy. Và đối với những cái chi tiết như là tay chân thì chúng mình đều phải gia công trực tiếp bằng khâu. Mình là khâu chứ không có dùng dán. Khâu thì cái sản phẩm của mình nó sắc nét và nó đẹp hơn, chứ dán nhiều khi nó bị lộ keo. Đó, ví dụ như quá trình làm chậu đây chẳng hạn, hàng xuất khẩu thì mình sẽ có một cái định lượng cụ thể. Ví dụ như chậu này định lượng là 70g thì mình có một cái cân chuyên để mà cân đúng 70g cho cái chậu đó. Đó, nhiều quy trình sản xuất của bên mình đều có một quy chuẩn cụ thể. Ví dụ như đây là cái hàng mà mình sản xuất cho Noel nè, thì mình sẽ gia công theo từng công đoạn. Cái bạn thợ mà chuyên để mà sản xuất lên hàng thành phẩm, cắm mặt hàng vào trong cái chậu là bạn chuyên làm bên cái mảng đó thì nó sẽ chuyên nghiệp hơn. Và sau một quá trình rất là dài, rất nhiều công đoạn thì chúng ta lên một cái sản phẩm rực rỡ như thế này, một màu hồng tulip cẩm chướng rất là xinh. Và khi lên được thành phẩm rồi thì sẽ qua một công đoạn kiểm duyệt. Tất cả mỗi công đoạn đều có một quá trình kiểm duyệt, xong chúng ta sẽ bỏ bọc. Thì bên đối tác sẽ gửi cho mình một cái mẫu bọc. Đó, nó có cái mẫu bọc túi như thế này để chúng ta bỏ từng mẫu sản phẩm vào, rút lại. Đó, rút cái túi lại xong bên mình sẽ có một cái bọc túi zip nữa, zip bên ngoài một phần nữa, tức là nó có tới 2 công đoạn bao bọc. Đó, rất là kỹ. Sản phẩm đi Amazon của bên mình là mình hỗ trợ đóng gói trực tiếp tại xưởng luôn. Mỗi mẫu mình đều cho vào một bọc zip và một bọc bóng giấy. Đó, hoặc là có kèm thêm một móc khóa nữa thì mình bỏ từng móc khóa. Đó, mình đi theo từng quá trình, từng công đoạn, mỗi công đoạn đều có khâu kiểm duyệt. Và xong cuối cùng là tới công đoạn mình dán mã vạch cho các bạn. Đó, mỗi hàng Amazon đều sẽ có một mã vạch khác nhau, cho nên là công đoạn dán mã vạch là công đoạn cực kỳ kỹ. Mỗi sản phẩm đều có mỗi mã vạch, cho nên mình phải dán đúng theo từng sản phẩm. Ví dụ như đây một mặt hàng nhưng mà sẽ có nhiều cái loại thẻ, cho nên là mình sẽ dán mỗi loại thẻ là một mã vạch. Cho nên là các bạn yên tâm khi chọn đơn vị sản xuất bên mình thì mình đảm bảo là đã có kinh nghiệm làm hàng Amazon rất là nhiều, cho nên là từng công đoạn mình đều có một cái kỹ năng, một cái đội thợ rất là kỹ. Xong công đoạn dán mã vạch bỏ bọc xong, mình sẽ đưa ra một cái phòng này gọi là phòng để mình chụp hình và kiểm duyệt lại lần cuối. Đó, đây là cái khâu mà trực tiếp liệu kiểm duyệt luôn. Cứ mỗi sản phẩm liệu phải kiểm là đủ tem, đủ mã vạch, đủ thẻ dán chưa, và từng cái sản phẩm nó đã chất lượng chưa. Thì xin phép mình không có quay kỹ chi tiết từng cái sản phẩm, mình chỉ quay những góc để mình cho các bạn xem được cái quy trình sản xuất của bên mình thôi. Chứ mỗi sản phẩm của mỗi công ty thì mình không có thể nào cho các bạn xem hình ảnh rõ chi tiết của từng cái sản phẩm mà mình đang kết hợp sản xuất cho công ty đó được nha các bạn. Chứ mình chỉ cho các bạn xem tổng thể như thế này. Đó, sau quá trình sản xuất xong thì quá trình đó mình kiểm đếm từng sản phẩm luôn. Sau khi kiểm đếm xong thì bắt đầu mình trưng ra để mình chụp hình đối chiếu. Mỗi thùng sản phẩm này tương ứng với số lượng là 100. Đó, để cho mình chụp đối chiếu lại với công ty là mình đã sản xuất đủ số lượng, mỗi thùng 100, chụp hình cho công ty kiểm lại một lần nữa rồi đạt ok rồi bắt đầu mình sẽ tới quy trình là đóng thùng. Thì quy trình đóng thùng bên mình cũng rất là kỹ. Thùng bên mình đóng kích thước là 40, 50, 60 và độ dày là 5 lớp. Đó, mỗi thùng mình đóng với số lượng là 200 đến 250 sản phẩm, tùy vào sản phẩm to hay nhỏ. Và khi mình xếp thì mình cũng sẽ xếp rất là kỹ. Một lớp mình sẽ xếp là 7 sản phẩm, và cái thẻ là mình sẽ úp xuống để khi mà ship hàng đi thì cái thẻ của mình nó không bị mốt méo, nó không bị gãy. Đó, cho nên quá trình đóng gói của mình rất là kỹ đó, rất là bằng phẳng, rất là kỹ, cho nên các bạn yên tâm nha, chọn đối tác tin cậy ha. Rồi bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nữa nha. See you.